Have a cough. Have a cough. Have a cough. Have a cough. Ở cụm từ này, mình phải lưu ý ending sound của chữ cough là âm cough. Cough. Sorry. I have a cough today. Caught. Cố lên nào. Các con chú ý, âm cuối của từ là Cough. yeah, chuẩn như người bản xứ.